cá tôm nghe luôn. Nhiều cá tôm nghe luôn hả? Ở đây là một mình một thuyền, mình muốn quẩy thế nào thì mình quẩy đấy ạ. Ra đây đồ ăn lên, ra đây. Ai nhà mình nhậu trước, nhà mình cứ nhậu nha. Coi, có nước ngọt, có coca nhá. Thanh Hóa thì nó là sầm dưa. Trên nó thêm một chút.